Xin chào tất cả các bạn. Có một số bạn có gửi câu hỏi cho mình là có thể chế tạo ra một thiết bị chống sét đơn giản hay không. Thì hôm nay mình sẽ xin trả lời các bạn là thiết bị chống sét đơn giản hoàn toàn có thể tự chế được ở nhà nha các bạn. Và hôm nay thì mình sẽ chia sẻ tới bạn một cách để chúng ta có thể tự chế ra một thiết bị phòng chống sét để bảo vệ cho tất cả các thiết bị điện tử trong gia đình. Khi bị những cái thiên tai từ sét đánh vào các thiết bị điện tử thì cái công cụ này sẽ có tác dụng nó bảo vệ. Ở đây thì mình sẽ thiết kế nên một cái ổ cắm. Cái ổ cắm này là ổ cắm điện âm tường. Thì đối với một số loại ổ cắm thông thường khác thì cũng tương tự làm như vậy. Đối với ổ cắm âm tường thì các bạn sẽ cần phải tháo cái mặt nạ của nó ra. Và sau đó các bạn sẽ tháo được con ốc ra thì chúng ta mới có thể xem được các chi tiết bên trong. Cái nguyên liệu để mình chế tạo thì cũng rất là đơn giản. Mình sẽ sử dụng một cái con tụ điện. Con tụ này là một con gọi là con tụ chống sét. Thì những cái con tụ chống sét này thì các bạn có thể tìm kiếm ở một số vỉ mạch linh kiện điện tử từ các nguồn xung rất là sẵn. Các bạn sẽ chú ý ở đây một chút là ở tất cả những cái vỉ nguồn xung thì cái con tụ này nó sẽ được thiết kế tại đầu vào của nguồn điện 220V từ cái jack này. Thì các bạn sẽ chú ý thì con tụ nó sẽ xuất hiện ở đây và các bạn sẽ tháo những cái con tụ này từ những cái vỉ mạch nguồn xung cũ và các bạn sẽ tận dụng và các bạn chế tạo ra một thiết bị chống sét. Nguyên liệu tiếp theo đó chính là một cầu chì ống. Cầu chì ống này thì các bạn có thể đi mua hoặc là cũng tìm kiếm trong các thiết bị điện tử cũng rất là sẵn các bạn ạ. Đều có những con cầu chì ống này. Đây là ống gen chịu nhiệt. Rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách lắp đặt cái thiết bị chống sét này. Đầu tiên thì mình sẽ cho những cái ống gen chịu nhiệt vào đây. Ống gen này nó vừa có tác dụng là chịu nhiệt này và cách điện để tránh tình trạng là gây chập. Rồi, ở đây là cái ổ cắm nó sẽ có hai cái đường dây điện bắt nguồn điện 220V vào đây. Thì mình sẽ cắm cái con tụ điện này vào hai cái lỗ của cái chỗ ổ cắm này. Như thế này ở đây các bạn. Thì mình sẽ thiết kế như thế này cho nó gọn. Rồi tiếp theo là đến kết nối cầu chì và dây điện. Đây là cầu chì. Thì mình sẽ cắm một đầu cầu chì này vào một cái đầu của nguồn điện pha bất kỳ từ cái ổ cắm này. Có thể cắm vào pha nóng hoặc là pha lạnh đều được. Đây nha các bạn, có ký hiệu ở đây thì mình sẽ cắm vào một chân của một đầu pha ở đây. Đấy, như thế này. Sau đó là mình sẽ sử dụng những cái cây tô vít và mình sẽ vặn những cái cầu chì này vào đây. Tại vì trong quá trình vặn cái cầu chì này vào cái bộ phận chỗ chân ổ cắm này thì nó cũng tự động nó kẹp chặt lấy cái dây của cầu chì và dây của tụ điện các bạn ạ. Sau khi đã lắp đặt cầu chì và tụ điện vào cái ổ cắm như thế này rồi, bây giờ mình sẽ tiếp tục mình kết nối nguồn điện của cái sợi dây cấp nguồn điện cho cái ổ cắm này. Tức là nguồn điện 220V. Đây là sợi dây của nguồn điện cấp 220V để cấp vào. Thì tại một đầu của sợi dây này mình sẽ bọc vào đây một cái ống gen chịu nhiệt. Cái ống này thì nó có tác dụng này, nó có thể chịu được nhiệt độ cao và nó có thể cách điện được. Những cái ống gen chịu nhiệt này thì các bạn có thể ra một số cửa hàng đồ điện cơ thì các bạn có thể mua được những cái ống sợi gen nhiệt này. Tiếp theo thì mình sẽ nối nguồn điện từ một sợi dây của một pha bất kỳ. Mình nối nguồn điện sẽ đi qua cái cầu chì này và đi vào cái ổ cắm này. Như thế này. Đó, sau đó là các bạn sẽ đưa cái sợi gen chịu nhiệt này vào đây để bọc cách điện cho cái cầu chì này. Như thế này. Còn cái sợi dây còn lại, tức là pha còn lại của nó thì các bạn sẽ
cắm vào cái nguồn chân tiếp theo của nó. Đây, cái sợi dây này là pha còn lại thì các bạn sẽ cắm và cung cấp nguồn điện cho ổ cắm là cái đầu còn lại của nó đây các bạn. Các bạn có thể quan sát cái video này thì các bạn có thể hoàn toàn làm được. Tại vì cái công cụ này chúng ta chế tạo, mình thiết kế ở đây nó cũng rất là đơn giản. Các bạn không hiểu biết về điện tử quá nhiều thì các bạn cũng có thể tự làm được. Không kể là ai cả. Tất cả mọi người đều có thể làm được, từ phụ nữ đến đàn ông, con trai, thanh niên. Đó, đều có thể làm được như thế này. Sau khi mình đã kết nối nguồn điện và kết nối cái thiết bị này như thế này đã hoàn thành. Đấy, thì cái ổ cắm này là ổ cắm âm tường, thì các bạn sẽ đưa nó vào cái hốc, tức là cái khu vực hộp của cái ổ điện âm tường. Ở đây mình ví dụ cái hộp này là cái bức tường, thì mình sẽ lắp cái thiết bị này vào đây, vào cái ổ cắm âm tường như thế này. Đó, sau đó là chúng ta sẽ vặn các ốc cố định và nắp mặt của cái ổ cắm này. Những cái loại ổ cắm khác thì các bạn cũng có thể lắp đặt và thiết kế tương tự, cũng có thể nhét nó vào bên trong như thế. Ví dụ như là ổ cắm thông thường, ổ cắm loại kéo dây đâu các bạn, thì hoàn toàn có thể tự làm được và tự nhét những cái con linh kiện này vào cái ổ cắm đó được. Đấy. Ở đây thì mình thiết kế cho ổ cắm âm tường. Các bạn có thể thiết kế cho các loại ổ cắm khác, ví dụ là ổ cắm thông thường, đều hoạt động được tốt nha các bạn. Rồi sau khi mình đã lắp đặt con tụ này vào đây xong và cầu chì xong thì nó sẽ được cái hình dạng như thế này. Đấy. Như vậy là chúng ta đã có thể sử dụng được rồi. Bây giờ mình sẽ cắm thử nguồn điện và mình sẽ giải thích nguyên lý cách hoạt động của nó cho các bạn xem. Rồi bây giờ mình sẽ cấp nguồn điện nhé, để cho cái bóng đèn này nó sáng. Cái tải này thì các bạn có thể sử dụng cái tải là cung cấp nguồn điện cho bóng đèn này, cung cấp nguồn điện cho tivi này, hoặc là những cái quạt này sử dụng này, hoặc là chúng ta có thể cung cấp dành cho những cái tủ lạnh hoạt động, hoặc là các đầu thu wifi hoặc là đầu phát wifi đều hoạt động tốt. Khi các thiết bị điện tử tại nhà của các bạn đang hoạt động bình thường mà xảy ra trời mưa đó các bạn, và xảy ra những cái rông sét đánh vào những cái đường dây hoặc là những cái thiết bị của các bạn, thì cái nguồn điện này nó sẽ được truyền từ cái cột điện về, và bên trong thì nó sẽ có một cái thiết bị bảo vệ mình đã thiết kế cho các bạn. Thì nó sẽ hoạt động như sau. Khi sẽ đánh vào một đường dây pha nóng hoặc pha lạnh, nó sẽ đưa nguồn điện từ cái ổ điện về, và nó sẽ gây ra cái tình trạng nó sẽ đứt cầu chì ở bên trong cái thiết bị này. Thì sau khi cầu chì bị đứt thì nó sẽ để bảo vệ cho thiết bị của các bạn sẽ không bị tình trạng cháy. Đó. Nếu mà sẽ đánh thì cái cầu chì này nó sẽ đứt. Sau khi cầu chì này đứt thì nó sẽ mất điện. Mất điện thì các thiết bị của các bạn nó sẽ được bảo vệ. Và cho các bạn khi mà bị cầu chì đứt như thế này thì các bạn sẽ thay thế cái cầu chì này, hoặc là thay thế cái con cả bộ này cũng được các bạn ạ. Tại vì cái nguyên liệu này cũng rất là dễ tìm. Thông thường thì nó hay bị chết cái con cầu chì khi sẽ đánh nhất. Còn cái con tu điện thì ít khi bị chết lắm các bạn. Các bạn chú ý một chút là khi các bạn sử dụng các thiết bị đầu ra của cái này thì có những cái thiết bị nó sử dụng công suất lớn hơn, ví dụ như là tủ lạnh hoặc là cái thiết bị công suất lớn hơn, thì các bạn sẽ thiết kế con cầu chì có số dòng chịu đựng lớn hơn. Ví dụ như là các bạn chạy cho tủ lạnh thì các bạn sẽ thiết kế cầu chì tầm khoảng từ 3 cho tới 5A trở lên thì nó sẽ hoạt động tốt. Với cái thiết bị chống sét mini tự chế tại nhà này thì nó có thể áp dụng cho những cái thiết bị sử dụng tải nhỏ. Các bạn chú ý là sử dụng cho các thiết bị tải nhỏ để bảo vệ, ví dụ như là tivi, tủ lạnh, đầu wifi hoặc là camera. Đấy, hoặc là quạt thì nó có thể sử dụng được, hoặc là máy giặt thì nó có thể sử dụng được nha các bạn. Nếu bạn sử dụng máy giặt hoặc là tủ lạnh thì các bạn sử dụng cái loại cầu chì từ 5 cho tới 10A. Thông số nó ghi trên cầu chì các bạn. Thì nó sẽ giúp cho cái quá trình hoạt động nó hoạt động tốt hơn. Thì các bạn nên có thể áp dụng được cái thiết bị chống sét mini tự chế này. Cái thiết bị chống sét mini tự chế này thì các bạn hoàn toàn có thể tìm kiếm những cái nguyên liệu tại nhà và làm tại nhà.
Nó giúp cho công việc của các bạn sử dụng các thiết bị điện tử trong quá trình sử dụng trong mùa mưa và bị rông sét thì nó bảo vệ rất là tốt và hiệu quả các bạn ạ. Nó chỉ có một cái nhược điểm là trong quá trình sử dụng cái thiết bị chống sét mini này thì quá trình sét đánh xuống thì nó sẽ gây ra cái tình trạng là cháy cầu chì. Để sử dụng trở lại thì các bạn sẽ thay thế cầu chì khác để sử dụng. Đó là một cái nhược điểm của nó. Nhưng mà có một cái ưu điểm của nó rất là lớn, đó chính là nó có thể bảo vệ được thiết bị điện tử. Nếu thiết bị điện tử tại gia đình của các bạn mà không có cái này để bảo vệ thì nó sẽ gây cháy và các bạn sẽ mất nhiều tiền hơn để sửa chữa cũng như là mua mới. Nhưng với cái này thì nó sẽ bảo vệ, nó chỉ bị đứt mỗi cái cầu chì ở đây. Các bạn muốn phục hồi nó thì các bạn sẽ thay thế cầu chì khác. Thì cái giá thành đó nó sẽ rẻ hơn rất là nhiều so với các bạn phải đi sửa chữa cái thiết bị điện tử tại gia đình, đắt tiền. Rồi, với video ngày hôm nay mình hy vọng nó sẽ hữu ích cho bạn trong cuộc sống khi các bạn đang sử dụng các thiết bị điện tử tại gia đình nhé. Các bạn thấy video của mình hay thì like và chia sẻ cho bạn bè và đừng quên nhấn nút subscribe đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.